Chào bà con nha, hai thu hoạch rau mầm với tôi nha. Rau còn bệnh lắm. Ngon quá. Hay đi làm giá kiểu mới mà bà con tham khảo. Thứ nhất là tôi được có gái tắm nước. Đây tôi là dùng lỗ nhỏ thôi, chấm tí thôi. Một tua là cát nó chảy ra ngoài mất. Đổ bà con mới đục nhỏ này nha, đi là gần. Thành ra là mình đổ xong rồi mới đến tiết mục là mầm nó đã ngâm qua nước sáng rồi, giờ bắt đầu đổ ra đi làm. Giờ đến tiết mục là giai đoạn 2 là đổ nước này, đổ hạt giống ngâm nãy ra đổ để cho nó ráo tí vải hạt cho nó dễ. Đổ hạt giống ra đổ cho nó ráo thì chốt ra vải cho nó dễ. Chúng ta cắt sạch rồi chúng ta gieo mầm này. Chúng ta gieo hạt là chúng ta bỏ lớp cát vừa phải thôi, bởi dày quá không được mà mỏng quá nó không được. Sau chúng ta phải là xong rồi người ta đưa một ít lên trên, người ta đổ hết tất cả những cát vào đó đi, ta làm hết thì sau ta mới gieo hạt. Trước là 10 phút, 6 phút, rồi mấy chục phút. Xong ta đổ cát xong đó là ta chuẩn bị là loại mầm lên.
Có bà con giờ đến giai đoạn là vải hạt này. Ngâm là để khô ráo rồi giờ vải nó để vải. Đây. Chúng ta vải này chúng ta phải vải dày dày lên một chút nha. Vải xưa là mầm nó không mấy mầm mà nhìn nó không được to. Gieo xong rồi, không có quá trình gieo đó, người ta giờ gieo xong người ta màn lớp đất cát mỏng lên nữa nên là được. Đấy, em lại như thế này. Cái bình nén có hai loại đó. Để cắt xong rồi ta bắt đầu tưới nước này. Nước tổng hợp như cái lia ra là không vô. Mình nói thì này bắt đầu đi lâu rồi. Chào bà con nha, nay thu hoạch rau mầm của tôi nha. Đây, sau 3 ngày bà con thấy rau tốt không? Thì chúng ta đi chúng ta đi ăn nha. Còn bệnh lắm. Này, sau nó có trình nó điều ta giữa cái này là giữ lại cái này là sạch.
cắt cho mình nữa là cắt cái dầu mầm còn gì lấy hả hối nó cái này để tôi lấy hết sạch ra này để tài bằng người ta rửa gan này.
Cái rau mầm tôi đã ra đây rồi này. Cái rễ này là tôi đem đi ủ phân để là trồng cây đi tiếp này. Đấy. Tôi sẽ đổ đây ủ phân nha, mời các bạn đó nha, sau ta lấy lên để trồng cây. Chào mọi người nha, giờ ra đến rau mầm này, bữa rau ra luôn. Đấy. Mì tôm. Rau mầm thơm ngon, cộng cả mì tôm Hàn Quốc, mời mọi người cùng ăn với tôi nha. Nè, bắt đầu. Ngon quá. Ngon quá. Mọi người like cho tôi nha, ăn mì tôm với rau mầm ngon cực luôn.